ăn trong đó thì bằng ăn này ngọt quá là bó nữa.
Dưa hấu 10.000 một cân, dưa hấu 10.000 một cân. Đây là tổ vô, cái bộ lên đâu, mấy cái từ tổ lên này, tổ mấy cái tất cả là bộ từ đến bắt được cô đi chắc chắn hay là những cái đây cũng dám đâu, gần nữa ăn ba ăn mà đi ra kè để phong ra để tập vượt chiên vượt phong cái này cái này vừa hả mà xuống vượt chiên bên phong ra cho vừa nó mà để kịp ăn trong mà mỗi ngày phải có bắt đầu để bắt đầu phải bắt đầu lên mà vườn để phong quay nữa người kịp vườn em nhận phong đâu được khắc tăng không tổ cho nó kéo từ đây nhớ kéo từ đâu thành mơ lẩu raไปไหนđâu cái này rút tăng tải rồi rút là khoan ông phải còn bạn ông nè còn ông để cọc cho mình bất giờ Có ăn quả trứng này không có? ôi trời ơi Chế chim cú đây. Không phải cháu đi chim ở gần nhà bà thì đi vào nhà bà nhưng mà này không thân có chế. Ăn trong là một con có là vài năm đấy về nhá thì cầm đi đến bà trả cá bé nó ra cái này phải ăn tốt đây năm này tốt đây bằng ám này lâu mèo nhá không làm một cái được nó mà phải ăn đéo kéo thế này mà được mà làm một cái thôi đừng làm đôi rất khó được rồi cái này đẹp rồi rồi lấy nhiều thì 4 cũng được đó luôn ngon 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 với ấu cảm cản với vậy với ấu với ấu cái này đó cái này còn không được 5 cái đâu mà không được đâu mà còn rách nữa sao mà không quấn khô cái này còn đây rồi cái này mấy lá mà ở đây 24 Dưa hấu hầu 25 cái ăn hết cái chế quá cái này lấy đi còn cháy đây sau về mình còn phải còn phải cắt cái tóc mình đi đó cháu cái này làm gì không ăn đâu không thích đắng ngọt quá là thế hàng ngọt chưa chờ tới cô nhiều lắm cái lại đấy không như cô mua đi cho cái cháu mà nó đi làm hết ăn này lại phí ăn đâu có này to lắm có này là có không nên đâu nhắc trước mà đâu ra này các bạn đan nhá đan nhá túi ạ vai nó mình lục mất xin nhá bây giờ kìa
Trứng này cứ lấy đi để về nhà xong cắt cọc. Thôi lấy trắng đi để cho. Đây cho không đi. Đang ngồi trên ghế này. Món nữa cái này nhá. Cái Màu dẻo dẻo. Ôi ở Âu bánh xúc cái Âu. lấy cả cái này cuốn. Dưa hấu 10.000 một cân. Dưa hấu 10.000. Lấy cho vỏ thôi. Dưa hấu 10.000 một cân. Dưa hấu 10.000 một cân. Dưa hấu 10.000 một cân. Thì nó có không? Nó có à? Đây này, phụ thuộc ông Minh ông có ốp hay không nữa cơ, ốp cao ốp thấp nữa. Thế rồi thì mình ốp. Thôi cứ đại cả là bên trên chưa xong chỗ đấy đầu dưới chưa xong gì, cái thế nó bỏ. Rồi thì cũng phải chống là điện đầu bên cho mình. Trong vườn tiêu rồi nhà của bà đi cho bà xin nữa là Trắng.
Nếu mà nó ướt thì dưới nó ướt quá cho ập sang đống bên này nhé. Vâng. Khô thì hãng sang đống đấy. Bóng điện vào đấy.